Chào mừng bạn đến với kênh Triết Cổ Nhân. Sau đây, mời bạn lắng nghe nội dung bản chất của tiền và phước. Vậy, tại sao chúng tôi lại nói như vậy? Tiền là thứ mà cả đời người ta miệt mài kiếm tìm, nhưng cũng chính nó là nguyên nhân cho biết bao khổ lụy, tranh đấu, lừa lọc, thậm chí đánh mất cả tình thân, đạo nghĩa. Có người càng làm ra tiền, càng cảm thấy trống rỗng. Có người càng giữ chặt tiền, càng bất an trong lòng. Lại có người tiền đến nhẹ như gió, ở lại bền như đất, vì họ có một thứ mà không phải ai cũng thấy: phước. Vậy rốt cuộc tiền bạc và phước có liên quan gì đến nhau? Vì sao có người không giỏi giang, không toan tính mà vẫn đủ đầy, còn có người học cao hiểu rộng, tính toán đủ đường mà vẫn mãi thiếu trước hụt sau? Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao mình làm hoài mà tiền không giữ được? Tại sao có lúc rất nhiều tiền nhưng lại chẳng mua được sự an yên? Có thể vấn đề không nằm ở tiền mà nằm ở phước của bạn. Tiền là quả, phước là nhân. Khi bạn chưa đủ phước, có tiền rồi cũng trôi. Khi bạn có phước, tiền không chỉ đến mà còn ở lại. Tiền đến đúng lúc, đúng cách, mang theo niềm vui chứ không là nỗi sợ. Trong hành trình làm giàu bền vững, điều quan trọng không chỉ là bạn kiếm được bao nhiêu, mà là bạn đang sống với tâm thế nào. Hãy cùng lắng nghe những chiêm nghiệm sâu sắc về mối liên hệ giữa phước khí và tiền tài, để hiểu rằng làm giàu không chỉ là một hành trình vật chất, mà còn là một nghệ thuật sống tỉnh thức từ tâm. Đây không phải là bài học về cách kiếm tiền, mà là con đường để giữ tiền, sống hạnh phúc và tạo nên cuộc đời đáng sống. Và tất cả bắt đầu từ phước của bạn. Vậy tiền theo phước mà đến, không phải cứ cố gắng thật nhiều, làm lụng quên ăn quên ngủ là tiền sẽ tự động ghé thăm. Không phải cứ giành giật, cạnh tranh là tiền sẽ nằm yên trong túi bạn. Tiền không chỉ là kết quả của sự nỗ lực, mà là kết tinh của một trường năng lượng tên gọi là phước. Có người nỗ lực ít mà tiền đến đều đều. Có người vất vả cả đời mà tiền đến chỉ để đi. Bởi vì người thứ nhất có phước khí nâng đỡ, người thứ hai có thể chỉ có nghiệp lực đeo bám. Phước giống như đất lành, tiền giống như hạt giống. Muốn gieo hạt mà nảy mầm, đất phải màu mỡ. Còn nếu đất khô cằn thì hạt có quý đến đâu cũng uổng phí. Phước là cái gốc vô hình mà ít người nhìn thấy, nhưng người có mắt, có tâm sẽ luôn biết tạo phước trước khi mưu cầu giàu sang. Phước nằm trong từng việc nhỏ bạn làm mỗi ngày, là một câu nói tử tế, một hành động không vụ lợi, một lần giúp người trong âm thầm. Phước không ồn ào, không phô trương, nhưng lại âm thầm nở hoa và mang lại quả ngọt đúng lúc. Người có phước, khi khổ sẽ có người đỡ, khi khó sẽ có đường mở. Người không có phước, dù có tiền trong tay, cũng vẫn luôn cảm thấy thiếu. Bởi vì tiền chỉ lấp đầy bên ngoài, phước mới nuôi dưỡng từ bên trong. Khi bạn tạo được phước, bạn không cần phải đuổi theo tiền, vì tiền sẽ tìm đến bạn. Không vội vàng, không ép buộc, mà đến một cách tự nhiên, như nước tràn ly, như hoa nở khi đến mùa. Tiền đến theo phước, rồi ở lại theo tâm. Tâm sáng thì tiền sạch, tâm rộng thì tiền không nhỏ nhen, tâm đủ thì tiền không làm ta loạn động. Người hiểu được mối quan hệ này sẽ không còn hoang mang giữa đời sống đầy toan tính, sẽ biết quay về bên trong để vun trồng phước báu, rồi từ đó đón nhận những giá trị vật chất một cách an nhiên, trân trọng mà không bị lệ thuộc. Vì giàu không nằm ở chỗ bạn có bao nhiêu tiền, mà ở chỗ bạn có bao nhiêu phước để giữ được tiền, sống hạnh phúc với nó và dùng nó để gieo thêm yêu thương cho cuộc đời này. Vậy, phước có ảnh hưởng đến tiền không? Phước ảnh hưởng đến tiền không chỉ là một mối liên hệ lý thuyết, mà là một quy luật vận hành thực tế trong cuộc sống. Phước không phải là thứ gì đó mơ hồ, mà là một năng lượng tinh thần. Nó hình thành từ những hành động, suy nghĩ và lời nói của chúng ta. Mỗi việc làm thiện lành, mỗi hành động nhân ái, mỗi cử chỉ giúp đỡ người khác đều là những hạt giống phước đức mà ta gieo vào cuộc đời
và chính những hạt giống ấy sẽ nở hoa, đem lại quả ngọt, trong đó có tiền bạc. Khi một người tạo phúc, nghĩa là họ tạo ra một trường năng lượng tích cực xung quanh mình. Trường năng lượng này không chỉ làm cho tâm hồn họ nhẹ nhàng, thanh thản, mà còn làm cho cuộc sống của họ trở nên thuận lợi hơn. Phước giúp mở ra những cơ hội bất ngờ, làm mối quan hệ của họ trở nên suôn sẻ, khiến người khác muốn giúp đỡ họ một cách tự nhiên. Khi tâm hồn thanh thản, không còn bị chi phối bởi tham sân si, họ sẽ dễ dàng nhận thức rõ ràng những cơ hội đến với mình và không để những cám dỗ tiền bạc dẫn dắt mình đi sai đường. Phước còn ảnh hưởng đến cách mà ta đối diện với tiền bạc. Người có phước sẽ nhìn nhận tiền bạc như một công cụ để phục vụ cho những mục đích tốt đẹp trong cuộc sống, thay vì chỉ là phương tiện để thỏa mãn sự tham lam hay bản ngã. Khi phước đức dồi dào, họ có thể làm giàu mà không làm hại ác, làm giàu mà không phải đánh đổi đạo đức. Họ hiểu rằng tiền bạc chỉ là một phần nhỏ trong tổng thể cuộc sống, và họ dùng tiền không phải để làm giàu cho bản thân, mà để nâng cao giá trị cuộc sống, giúp đỡ người khác và đóng góp vào sự phát triển chung của xã hội. Còn người thiếu phước, dù có tài năng hay cơ hội, tiền bạc cũng sẽ đến và đi một cách nhanh chóng. Họ sẽ không biết cách giữ gìn, sử dụng tiền bạc sao cho đúng, mà dễ dàng bị tiền điều khiển. Khi người đó không có phước, họ sẽ hành động vì lợi ích cá nhân, không từ việc gì để đạt được mục tiêu của mình. Và trong suốt hành trình đó, họ sẽ không thấy hạnh phúc, vì tiền bạc sẽ không đem lại sự bình an nội tâm. Lúc ấy, tiền bạc chỉ là một gánh nặng, là một mối lo âu, một thứ mà ta phải luôn đấu tranh để bảo vệ và duy trì. Có những người suốt cả đời không thiếu tiền, nhưng vẫn không cảm thấy giàu. Họ cứ chạy theo tiền, cứ khát khao mãi, mà không nhận ra rằng sự thiếu thốn không phải ở vật chất, mà là ở tâm hồn. Tiền bạc đến với họ dễ dàng, nhưng không làm họ cảm thấy thỏa mãn. Tại sao vậy? Bởi vì thiếu phước, họ sẽ không bao giờ cảm thấy đủ, không bao giờ cảm thấy hạnh phúc, dù có bao nhiêu tiền đi chăng nữa. Phước giúp con người sống an nhiên, thanh thản và hiểu được giá trị đích thực của cuộc sống. Khi người ta sống đúng, sống thật, sống vì người khác, phước sẽ đến và tự động làm cho cuộc sống của họ trở nên tốt đẹp hơn. Tiền bạc cũng theo đó mà đến. Họ biết cách dùng tiền để làm việc thiện, giúp đỡ cộng đồng, thay vì chỉ dùng nó để phục vụ bản thân. Chính vì vậy, tiền bạc với người có phước sẽ không bao giờ là gánh nặng hay là mục tiêu cuối cùng. Tiền chỉ là phương tiện để họ thực hiện những điều tốt đẹp hơn cho cuộc đời này. Mặt khác, khi bạn có phước, bạn sẽ có năng lực giữ tiền. Tiền không đến và đi tùy hứng. Người có phước sẽ biết cách giữ gìn tiền bạc, không phung phí, không đánh mất. Họ hiểu rằng tiền bạc là một nguồn lực quý giá, nhưng không phải là tất cả. Họ biết khi nào cần dừng lại, khi nào cần chia sẻ, khi nào cần giúp đỡ người khác. Và từ đó, tiền sẽ ở lại với họ lâu dài, không chỉ trong đời này, mà còn có thể tích lũy phúc đức cho thế hệ sau. Phước không phải là điều gì xa vời. Phước đến từ những hành động nhỏ bé, từ cách bạn đối xử với người khác, từ việc bạn làm việc với cái tâm trong sáng và lòng nhân ái. Mỗi hành động đúng đắn, mỗi lời nói nhẹ nhàng và tử tế, mỗi việc làm bác ái đều gieo thêm hạt giống phúc đức. Và khi phúc đức đã được gieo trồng, tiền bạc cũng sẽ tự tìm đến, không phải vì bạn quá tham lam hay khao khát, mà vì bạn đã biết cách sống đúng, sống tốt và sống có ý nghĩa. Tiền và phước không phải là hai thứ độc lập, chúng có mối quan hệ mật thiết với nhau. Khi phước đến, tiền bạc cũng đến. Khi bạn gieo phúc, bạn không chỉ nhận lại sự giàu có về vật chất, mà bạn còn nhận lại sự bình an, hạnh phúc và những mối quan hệ tốt đẹp. Và cuối cùng, chính sự bình an trong tâm hồn mới là điều mà bạn cần nhất. Phước chính là nền tảng của cuộc sống hạnh phúc và đầy đủ. Phước sinh thì tiền tự đến. Đó là một quy luật trong đời sống mà nhiều người chưa thực sự nhận thức rõ. Chúng ta thường nghĩ rằng để có được tiền bạc phải có mánh khóe, phải làm việc chăm chỉ, phải đấu tranh với cuộc sống. Nhưng thực sự, tiền bạc không phải là thứ có thể nắm bắt chỉ bằng nỗ lực vật chất. Đôi khi, sự thịnh vượng đến từ một nơi rất khác, đó là tâm hồn chúng ta.
Khi chúng ta có phước, mọi điều tốt đẹp sẽ tự nhiên đến, trong đó có tiền bạc. Phước sinh ra từ những hành động tốt, từ tâm hướng thiện và từ sự hiểu biết về luật nhân quả. Người có phước không chỉ làm điều tốt vì lợi ích bản thân, mà còn vì lợi ích của người khác và của cộng đồng. Phước đức không đến từ sự cầu xin hay sự hối hả, mà đến từ việc sống đúng đắn và làm việc thiện lành mỗi ngày. Khi chúng ta làm những việc tốt, dù là nhỏ bé nhất, những việc đó sẽ tạo ra một trường năng lượng tích cực quanh chúng ta. Và chính năng lượng đó thu hút sự thịnh vượng, cơ hội và tài lộc đến với chúng ta. Tiền bạc không phải là một thứ vật chất tách biệt, mà là một dạng năng lượng trong cuộc sống. Khi phước đức lớn, năng lượng tích cực xung quanh bạn sẽ hút lấy những cơ hội để làm giàu. Người có phước không chỉ sống với lòng tốt, mà còn sống với sự khiêm nhường, biết đủ và biết sống trong hiện tại. Chính nhờ những đức tính này, họ dễ dàng tạo ra môi trường thuận lợi để tiền bạc tự tìm đến. Khi bạn cho đi mà không mong cầu, khi bạn đối diện với người khác bằng sự chân thành và lòng vị tha, bạn đang tạo ra phúc đức và đồng thời mở rộng cửa đón tiền tài vào cuộc sống mình. Tuy nhiên, để phước sinh ra tiền, cần phải có một nền tảng tâm thức vững chắc. Một tâm hồn trong sáng và đầy thiện chí chính là cái gốc để thu hút phước. Việc tích lũy phúc đức không phải là một việc làm trong ngày một ngày hai, mà là cả một quá trình dài lâu. Đó là sự kiên trì sống đúng đạo, từ những điều nhỏ nhất đến những việc lớn lao hơn. Cách tích phước là làm điều thiện mỗi ngày, từ việc giúp đỡ người khác, chia sẻ tài sản, lòng từ bi, cho đi mà không đòi hỏi. Ngoài ra, tích phước còn là hành động sống đúng theo nguyên lý nhân quả. Mỗi hành động tốt đẹp bạn thực hiện sẽ gieo một hạt giống phúc đức trong cuộc đời. Cùng với những lời nói từ bi, những hành động bao dung và những suy nghĩ thiện lành, bạn không chỉ làm cho tâm mình an yên, mà còn tạo ra một mảnh đất màu mỡ để tiền tài sinh sôi. Một người có phước không chỉ giúp đỡ người khác, mà còn biết tạo ra cơ hội cho chính mình. Họ sống trong hòa bình, không tham lam, không sân hận và không chấp niệm. Tất cả những điều này khiến họ trở thành một người thu hút tài lộc và sự may mắn. Cách tích phước cũng là sống thật với bản thân, không đánh mất mình trong những tham vọng hão huyền. Khi bạn biết rõ giá trị của sự thanh thản nội tâm và sự an yên trong tâm hồn, bạn sẽ biết khi nào nên dừng lại và khi nào nên tiếp tục. Khi bạn thực sự hiểu rằng những thứ vật chất chỉ là phương tiện để sống một cuộc đời tốt đẹp, thì bạn sẽ không bao giờ bị tiền bạc cuốn đi, mà sẽ dùng tiền như một công cụ để giúp đỡ những người xung quanh, làm đẹp cuộc sống này. Thêm vào đó, một trong những cách tích phước rất hiệu quả chính là sự khiêm tốn. Khi bạn sống khiêm tốn, không khoe khoang, không kiêu căng và không tự cao, bạn sẽ nhận được sự kính trọng từ người khác, từ đó tạo ra những cơ hội mới, trong đó có cả cơ hội tài chính. Khiêm tốn không phải là hạ thấp mình, mà là hiểu rõ mình, không thổi phồng bản thân và không làm gì để gây tổn hại đến người khác. Vậy thì, làm sao để phước sinh và tiền đến? Hãy bắt đầu từ những hành động nhỏ nhất. Đừng nghĩ rằng phải làm điều gì vĩ đại mới có phước. Hãy làm những việc tốt mỗi ngày, từ việc giúp đỡ những người cần trợ giúp, từ việc dành thời gian để lắng nghe người khác, đến việc chia sẻ tình thương và lòng nhân ái. Mỗi hành động đó đều là một viên gạch xây nên con đường phúc đức trong cuộc sống của bạn. Bên cạnh đó, hãy luôn ghi nhớ rằng phúc đức không phải là thứ có thể mua được bằng tiền. Phúc đức là kết quả của một đời sống thiện lành, một hành trình liên tục của việc tạo ra giá trị cho xã hội và cho chính mình. Phúc đức sẽ đến từ những cử chỉ nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa. Khi phúc đức đến, tiền sẽ tự nhiên theo sau, vì đó là một phần của sự cân bằng vũ trụ mà mọi người đều cần phải thấu hiểu. Phước sinh thì tiền tự đến, nhưng phước không đến từ việc làm những điều lớn lao, mà đến từ việc tạo ra những giá trị bền vững trong cuộc sống. Khi bạn gieo hạt giống tốt, bạn sẽ gặt hái quả ngọt, và khi phúc đức nở hoa, tiền bạc sẽ tự đến với bạn. Cách tích phước chính là sống đúng đạo, sống với sự khiêm nhường và biết làm những điều tốt cho mọi người xung quanh. Từ đó không chỉ tạo ra phúc đức mà còn thu hút sự thịnh vượng và tài lộc vào cuộc sống của bạn. Những hành vi ngắt phước, những thói quen tiêu cực
chính là những yếu tố khiến cho phúc khí trong cuộc sống của chúng ta bị đứt đoạn, từ đó dẫn đến sự mất mát về tiền bạc và tài lộc một cách vô hình. Phúc đức không phải là thứ có thể giữ mãi nếu chúng ta không biết cách gìn giữ, mà nó cần được nuôi dưỡng mỗi ngày bằng những hành động thiện lành, chân thành và đúng đắn. Nhưng khi chúng ta thực hiện những hành vi trái ngược với đức hạnh, chúng ta không chỉ làm tổn hại bản thân mà còn làm mất đi những cơ hội, kể cả cơ hội tài chính. Một trong những hành vi ngắt phước rõ ràng và phổ biến là lòng tham không đáy. Khi chúng ta sống trong sự tham lam vô độ, không bao giờ cảm thấy đủ, luôn tìm cách chiếm đoạt nhiều hơn những gì mình có, chúng ta đang tạo ra một khoảng cách lớn giữa bản thân và phúc đức. Tham lam không chỉ hủy hoại tâm hồn mà còn ngăn cản sự thịnh vượng đến với chúng ta. Cảm giác thèm muốn vô hạn khiến tâm trí luôn ở trong trạng thái thiếu thốn, không bao giờ hài lòng với hiện tại. Chính cảm giác thiếu hụt này sẽ đẩy chúng ta vào những lựa chọn sai lầm, làm mất đi những cơ hội tài chính mà cuộc sống dành cho chúng ta. Khi lòng tham trỗi dậy, chúng ta sẽ có xu hướng hành động bất chấp những giá trị đạo đức, đôi khi tìm cách lợi dụng người khác hoặc làm tổn hại đến môi trường xung quanh để thỏa mãn nhu cầu cá nhân. Những hành động này không chỉ dẫn đến sự mất mát về mặt tinh thần mà còn gây hại cho sự nghiệp của chính mình. Từ việc làm tổn thương người khác trong cuộc sống, chúng ta dần dần ngắt mất dòng chảy phúc khí và thay vào đó tạo ra một cái vòng luẩn quẩn của thất bại và thiếu thốn. Một hành vi khác cũng làm cắt đứt phúc đức là sự ích kỷ và thiếu lòng từ bi. Con người khi sống trong sự ích kỷ, chỉ chăm lo cho lợi ích cá nhân mà không quan tâm đến người khác, thường xuyên thể hiện thái độ lạnh lùng, hẹp hòi và không sẵn lòng chia sẻ. Một trái tim không mở rộng, không biết yêu thương và bao dung là một trái tim không thể chứa đựng phúc khí. Khi không biết cho đi, không sống với lòng nhân ái, chúng ta đang tự khóa chặt những cơ hội thịnh vượng và tài lộc đến với mình. Chỉ có khi lòng ta rộng mở, khi ta biết cho đi và không kỳ vọng vào điều gì, phúc đức mới thật sự có thể đến. Ngược lại, khi chúng ta không biết buông bỏ những điều tiêu cực trong cuộc sống, sự chấp niệm quá mức cũng sẽ ngắt mất phúc khí. Chúng ta đôi khi quá bám víu vào những thứ đã qua, không thể tha thứ, không thể quên đi, khiến cho tâm trí lúc nào cũng đầy ắp sân hận, oán giận và tiếc nuối. Sự dính mắc vào quá khứ và những cảm xúc tiêu cực không chỉ khiến cuộc sống trở nên nặng nề mà còn làm cho năng lượng tích cực bị đẩy lùi, khiến chúng ta không thể đón nhận những điều tốt đẹp mà cuộc sống mang đến. Lòng thù hận, sự khó chịu, nỗi sợ hãi và sự ghen tị là những ngọn lửa thiêu rụi phúc đức trong chúng ta. Khi ta không buông bỏ được, ta chính là người ngắt phúc đức, từ đó mất đi sự bình an và tài lộc. Ngoài ra, một trong những hành vi ngắt quan trọng nữa là thiếu trung thực và gian dối. Khi sống mà không giữ gìn sự thật, khi chúng ta lừa dối bản thân và người khác, phúc đức sẽ từ từ rời xa chúng ta. Dù chỉ là những lời nói dối nhỏ nhặt hay những hành động không trung thực, nó cũng khiến cho dòng năng lượng tích cực bị chặn lại. Con người sống trong sự giả dối không thể nào thu hút được phúc khí và tài lộc. Những lời nói dối hay hành động lừa gạt không chỉ làm tổn thương người khác mà còn làm tê liệt lòng tin, thứ tài sản quý giá nhất mà chúng ta cần để thu hút phúc đức và tiền bạc. Cũng giống như một người không biết trân trọng những điều mình đã có, những hành vi thiếu biết ơn sẽ khiến phúc khí rời xa. Khi bạn sống trong sự bất mãn, không hài lòng với cuộc sống hiện tại, luôn so sánh mình với người khác và không biết trân trọng những gì mình đang có, bạn đang vô tình xua đuổi phúc đức và tài lộc. Lòng biết ơn chính là chìa khóa để mở cánh cửa thịnh vượng. Biết ơn những điều nhỏ bé trong cuộc sống mỗi ngày giúp bạn nhận ra giá trị của hiện tại, từ đó thu hút những điều tốt đẹp đến. Cuối cùng, sự thiếu kiên nhẫn và vội vã cũng là một yếu tố ngắt đứt phúc khí. Trong cuộc sống hiện đại, nhiều người sống trong một nhịp điệu nhanh chóng, muốn có mọi thứ ngay lập tức. Họ không chờ đợi, không kiên nhẫn xây dựng những nền tảng vững chắc, mà chỉ tìm kiếm sự thành công nhanh chóng. Nhưng cuộc sống không phải là cuộc đua. Phúc đức chỉ đến với những ai kiên nhẫn, làm việc chăm chỉ và có thể chờ đợi trái ngọt sau một thời gian dài. Tóm lại, những hành vi như tham lam, ích kỷ
gian dối, không biết buông bỏ, thiếu kiên nhẫn và thiếu lòng biết ơn đều là những yếu tố ngắt phúc, khiến tiền bạc và tài lộc không thể đến với bạn. Để thu hút phúc đức và tài lộc, chúng ta cần sống với lòng nhân ái, trung thực, kiên nhẫn và biết ơn. Phúc đức không phải là điều gì xa vời, mà chính là những hành động nhỏ bé mỗi ngày. Và khi ta tạo ra phúc đức, tiền tài sẽ tự động đến bên cạnh chúng ta. Giàu thật không nằm ở số tiền, mà nằm ở cách chúng ta sống và cảm nhận về cuộc đời này. Trong xã hội hiện đại, người ta thường gắn kết sự giàu có với những con số trên tài khoản ngân hàng, những con số thể hiện giá trị của tài sản hay những gì ta sở hữu. Nhưng thật sự, đó chỉ là bề ngoài. Giàu có thật sự không phải là việc bạn có bao nhiêu, mà là bạn có thể cảm nhận được sự đủ đầy trong tâm hồn như thế nào. Giàu không phải là những thứ có thể đếm được, mà là những gì không thể cân đo đong đếm được bằng tiền. Đó là sự bình an trong tâm trí, sự tự do trong lòng, là sức khỏe tốt, là tình yêu thương được sẻ chia, là khả năng giúp đỡ người khác mà không đắn đo, là sự hài lòng với những gì mình có, và là một tâm hồn không bị chi phối bởi tham vọng hay tham lam vô độ. Chúng ta có thể sống trong một căn nhà nhỏ, lái một chiếc xe cũ kỹ, nhưng nếu ta biết đủ, biết hài lòng với những gì mình đang có, thì ta chính là người giàu có nhất. Giàu có không phải là sự tích lũy vật chất, mà là khả năng cảm nhận được sự phong phú của cuộc sống. Khi bạn sống với lòng biết ơn, bạn sẽ nhận ra rằng mình đã có rất nhiều thứ mà người khác mong muốn. Một gia đình hạnh phúc, một người bạn đồng hành trong đời, một công việc ổn định, hay đơn giản là những phút giây yên bình. Khi ngồi dưới bóng cây, nghe tiếng chim hót, nhìn ngắm cảnh vật xung quanh. Đó chính là sự giàu có mà tiền bạc không thể nào mua được. Khi ta sống theo đuổi những giá trị tinh thần, ta sẽ cảm nhận được rằng sự thật của cuộc sống không phải là sự chạy đua với thời gian hay khát khao chinh phục những đỉnh cao vật chất. Thực sự, giàu có là khi ta sống trong sự thanh thản, không lo lắng về ngày mai, không đắm chìm trong những suy nghĩ về quá khứ. Đó là khi ta biết yêu thương và trân trọng những điều nhỏ bé xung quanh mình, khi ta biết giúp đỡ người khác mà không mong cầu sự đền đáp. Một người giàu thực sự là người sống có trách nhiệm với bản thân, với cộng đồng và với những người xung quanh. Giàu có không phải là việc sở hữu một đống tài sản, mà là việc bạn có thể chia sẻ những gì mình có với người khác. Là khi bạn nhận ra rằng việc giúp đỡ một người đang khó khăn có thể mang lại cho bạn niềm vui lớn hơn cả việc sở hữu một món đồ đắt tiền. Đó là sự giàu có đến từ lòng nhân ái, từ việc tạo ra giá trị cho cộng đồng và từ việc sống với những mục đích cao cả, thay vì chỉ chạy theo danh vọng hay quyền lực. Khi ta học cách buông bỏ những mong muốn không cần thiết, không bám víu vào những thứ phù du, ta sẽ cảm nhận được một sự tự do mà tiền bạc không thể mang lại. Sự tự do này không phải là sự tự do về vật chất, mà là sự tự do trong tâm hồn. Đó là khi bạn không còn lo lắng về việc thiếu thốn, không còn khát khao sở hữu nhiều hơn nữa, mà thay vào đó là sự hài lòng với những gì mình có. Đó là sự an vui đến từ trong tâm, chứ không phải là sự an vui đến từ những thứ bên ngoài. Giàu có thật sự là khi ta không bị ràng buộc bởi những nhu cầu vô hạn của bản thân, khi ta biết dừng lại đúng lúc, khi ta biết trân trọng những gì mình đang có và sống một cuộc đời đơn giản, thanh thản. Giàu có là khi ta không phải chạy đua với xã hội, mà sống theo nhịp điệu của riêng mình. Giàu có là khi ta không cần phải chứng tỏ mình với ai, mà chỉ cần là chính mình, sống đúng với những giá trị mà mình tin tưởng. Cuộc sống này, dù có bao nhiêu tiền bạc, danh vọng hay quyền lực, nếu chúng ta không biết đủ, không biết hài lòng với những gì mình có, thì tất cả những thứ đó cũng chỉ là phù du. Chúng ta sẽ luôn cảm thấy thiếu thốn, luôn sống trong sự lo lắng, và cuối cùng chẳng bao giờ tìm thấy sự an vui đích thực. Vì vậy, giàu có không phải là việc bạn có bao nhiêu tiền, mà là việc bạn có thể nhìn nhận và trân trọng những gì mình có, sống trong sự thanh thản và hài lòng với cuộc sống hiện tại. Vậy nên, đừng chạy theo những con số vô tận, đừng đắm chìm trong những khát khao vô nghĩa. Hãy học cách sống đủ, biết trân trọng những gì mình có và luôn sống trong lòng biết ơn. Khi đó,
bạn sẽ nhận ra rằng bạn đã giàu có thật sự, giàu có từ bên trong, giàu có trong tâm hồn và giàu có trong cuộc sống. Giàu có không phải là một đích đến mà là một hành trình, và hành trình ấy chỉ có thể bắt đầu khi ta biết sống một cách trọn vẹn, an nhiên và hài lòng. Chúng tôi rất vui khi các bạn đã xem hết triết lý này. Nội dung này có đem lại nhiều giá trị bổ ích không? Xin để lại lời nhận xét bên dưới để chúng tôi cố gắng hoàn thiện hơn. Triết cổ nhân kính chúc các bạn luôn an lành và hạnh phúc trong cuộc sống. Hẹn gặp lại các bạn trong nội tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.